Xin chào, hôm nay chúng ta cùng tìm hiểu về bộ chuyển động đai trên xe tay ga. Bộ chuyển động đai này nó chính là cái hộp số vô cấp ở trên xe tay ga mà mọi người hay gọi nó là cái lốc máy. Bây giờ tôi sẽ tháo những cái con ốc ở xung quanh hộp đai ra để chúng ta có thể quan sát kỹ hơn. Ở xung quanh cái hộp chuyển động đai này thì chúng ta sẽ phải tháo rất là nhiều con ốc. Như ở đây tôi đếm thì nó có khoảng 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 con ốc. 8 con ốc này. Thế chúng ta sẽ phải xoay hết 8 cái con ốc này ra để nhấc cái hộp mà đai này ra. Đấy, bây giờ xong rồi tôi sẽ tiến hành là nhấc ra. Nó hơi chặt thì tôi sẽ lấy cái tê để gõ ra cho nó long ra. Bởi vì cái hộp chuyển động đai này đã lâu không tháo cho nên nó bị kẹt lại. Ở trên các cái xe cũ ấy, thường là khó nhấc hơn. Đấy, sau khi nhấc ra thì mọi người có thể quan sát này, ở trong nó có rất nhiều cái bụi màu đen. Cái bụi này là cái dây cô loa kia nó đã bị mòn và nó tạo ra những cái bụi, cộng với những cái bụi ở ngoài không khí kết hợp vào thì nó ở trong cái hộp chuyển động đai này, nếu mà lâu ngày chúng ta không vệ sinh thì nó sẽ có rất nhiều bụi ở bên trong. Đây là cái hộp chuyển động đai này tôi cũng đã vệ sinh cách đây 1 tháng cho nên là bụi nó cũng ít đi, nhưng mà cái màu đen do cái cao su nó mòn thì vẫn bám xung quanh nhiều. Đấy. Ở cái bu ly trước này thì nó kết nối với các cái bánh răng ở trong phần động cơ, cho nên là khi tôi quay thì nó hơi chặt. Mọi người có thể quan sát này, đây là cái phần bu ly sau này. Bu ly sau này thực chất tôi đang quay đấy, nó là cái chuông côn. Ở trong cái chuông côn này thì nó sẽ có cái búa côn, nó có 3 cái búa côn. Thì một lát nữa thì tôi sẽ giải thích cái nguyên lý hoạt động của cái bộ côn này. Đấy, cái bộ côn này thì nó sẽ có một cái trục gắn liền vào cái cái bánh xe. Khi ta quay cái chuông côn thì bánh xe nó cũng sẽ quay theo. Mọi người có thể nhìn cấu tạo ở bên trong này. Ở bên cạnh cái chuông côn đấy nó chính là cái bu ly sau ấy. Cái mà cái dây cô loa nó bám vào đấy nó chính là cái bu ly sau. Còn đây là trên cái nắp của cái hộp đai. Nắp hộp đai này thì nó có một cái cấu tạo là nó có một cái đường ống để hút cái khí ở ngoài vào để làm mát cho cái bộ chuyển động này. Còn cái mà chúng ta nhắc ra đây nó chính là cái bánh răng ở củ đề. Cái bộ bánh răng này nó có cái tác dụng là nó truyền cái chuyển động từ cái củ đề vào cái bánh răng gắn ở trên cái bu ly trước, mà có nhiều cái cánh quạt mọi người có thể nhìn đấy. Thì là khi chúng ta khởi động xe, chúng ta bấm vào nút đề thì cái củ đề nó sẽ quay. Lúc này cái bộ bánh răng này nó sẽ văng ra và bám vào cái bánh răng ở cái bu ly trước kia. Cho nên là đối với những cái dòng xe tay ga đời cũ ấy, khi chúng ta đề thường nó có một cái tiếng động rất là to, xoạt một cái rất là to. Còn các cái xe đời mới thì nó cấu tạo cái bộ đề của nó đã khác đi, cho nên là nó không còn cái tiếng động này nữa. Tôi quay thử ở cái bu ly trước thì cảm thấy rất là nặng tay nhé. Đấy, còn về cấu tạo của cái nắp này thì mọi người thấy là ở cái phần cao su ấy, là nó chính là cái cổ hút gió. Cái ống cao su này nó sẽ được nối vào một cái khung xe. Cái khung xe của nó là những cái ống thép rỗng ấy. Khi nối vào đấy thì nó bùn đất nó đỡ bám vào. Sau khi gió vào ở trong, được cánh quạt nó hút vào ấy, thì là nó sẽ đi chạy lòng vòng ở trong cái hình tròn này, ở trong cái bu ly trước rồi ra bu ly sau, rồi nó thông ra ngoài qua một cái lỗ. Đấy, thực chất là cái hộp này nó sẽ là hở nha, cho nên là các ông mà các bà nào mà cứ đi lội nước á, là đoạn sau cái hộp chuyển động đai này nó sẽ bị trượt. Đấy, bây giờ tôi sẽ khởi động thử này. Tôi phải dí cái tô vít vào để cho cái bánh răng nó khỏi văng ra ngoài. Bây giờ tôi sẽ dùng cái này để giữ cho cái bánh răng ở
cho cái bánh răng ở trên cái phụ đề nó khỏi chạm vào cái bánh răng ở bu ly. Đấy, bây giờ mọi người có thể quan sát là cái quá trình hoạt động của nó. Khi động cơ nổ ấy thì là cái bu ly trước luôn luôn quay và nó gắn vào cái bu ly sau. Mọi người có thể thấy lúc nào cái bu ly trước và bu ly sau nó đều quay nhé. Và cái dây cola là có nhiệm vụ là truyền cái chuyển động từ bu ly trước ra bu ly sau. Còn cái côn thì là nó không quay. Mọi người nhìn thấy ở cái chế độ ga nhỏ là nó không quay. Bây giờ tôi sẽ thực hiện ga lớn lên. Ga lớn lên để cho mọi người quan sát này. Đấy, sau khi chúng ta ga lớn lên á thì là cái bu ly sau á thì nó sẽ gắn liền vào một cái bộ búa gồm có 3 cái búa. Khi cái búa này nó quay nhanh á thì nó sẽ văng ra và nó bám vào cái chuông côn. Thì là nó sẽ kéo cái chuông côn quay theo. Và cái chuông côn này thì nó sẽ gắn vào kết nối vào cái bánh răng cái bánh xe sau qua một vài bánh răng nữa, nó gọi là cái bộ lát đấy. Thì khi chúng ta ga lớn thì cái búa côn nó văng ra thì nó kéo cái chuông nó quay theo và cái bánh răng nó sẽ đi, nó sẽ bon theo, thì lúc này xe của chúng ta sẽ khởi động và đi theo. Thì đây là khi chúng ta tôi chạy nó không tải, tức là tôi dựng cái chân trống lên nó không có tải, cho nên là chúng ta sẽ rất là khó quan sát được cái việc thay đổi cái tỷ số truyền giữa hai cái bu ly này. Thì tôi sẽ nói sơ sơ này. Khi là hai cái bu ly này nó sẽ thay đổi cái tỷ số truyền khi chúng ta ga lớn nhé. Khi lúc khởi động thì là mọi người có thể, tôi nói nôm na là mọi người có thể quan sát là cái dây cola ở cái bu ly trước thì nó sẽ, cái đường kính làm việc nó sẽ nhỏ hơn, đúng không? Ở cái đường kính làm việc sau nó sẽ lớn hơn. Khi chúng ta đi về tốc độ cao hơn thì hai cái bu ly này nó có khả năng là thay đổi cái đường kính làm việc, tức là cái đường kính làm việc ở cái bu ly trước nó sẽ lớn dần lên và cái đường kính làm việc ở bu ly sau nó sẽ nhỏ đi. Nó tương tự với cái việc là chúng ta dùng cái xích xe đạp thể thao mà nó có nhiều tầng ấy. Khi chúng ta muốn đi nhanh hơn thì chúng ta phải chuyển sang cái líp ở cái tầng bé hơn. Còn cái đĩa thì nó vẫn để giữ nguyên. Nhưng mà đối với cái xe tay ga này thì cả hai cái bu ly này nó đều có khả năng thay đổi cái đường kính làm việc. Thì cái bu ly trước nó sẽ, cái đường kính làm việc ở bu ly trước nó sẽ lớn dần lên ở tốc độ cao. Thì lúc này là xe của chúng ta nó sẽ có khả năng tăng tốc nhanh hơn. Còn lúc đầu tiên làm việc thì cái lúc khởi động thì là cái lực kéo của nó cần phải lớn, cho nên là cái bu ly trước nó sẽ có cái đường kính làm việc nhỏ hơn để tăng cái tỷ số kéo. Và tốc độ lúc này thì nó cũng chậm, chứ nó không nhanh như khi chúng ta tăng tốc ở tốc độ cao. Mà mọi người nhìn thấy cái xe này nó có cái chuông côn của nó đã có cái hiện tượng là bị cháy nhé. Mọi người nhìn thấy nó màu đen này là cháy côn. Bởi vì nguyên nhân là các cái xe mà chạy ở thành phố khi tắc đường thì chúng ta sẽ có cái hiện tượng là già ga, tức là ga để xe nó nhích lên ấy. Thì lúc này là cái búa côn và cái chuông côn nó không bám vào nhau một cách chắc chắn, mà cái búa côn nó cứ chạy la trên cái mặt chuông côn sẽ sinh ra cái lượng nhiệt lớn, nó như kiểu là dạng mài ấy. Thì là cái lượng nhiệt nó sinh ra lớn dẫn đến là cái chuông côn nó bị cháy. Cho nên là hầu hết những cái xe tay ga mà chạy ở thành phố lớn như Hà Nội hoặc Sài Gòn là đều bị cháy chuông côn hết sau một thời gian sử dụng. Còn đối với các cái vùng mà không bị tắc đường thì là khi chúng ta ga cái thì nó dứt khoát, thì là cái chuông côn và cái búa côn nó bám chặt vào với nhau rồi thì nó không có xảy ra cái hiện tượng mài mòn lâu, thì nó không bị nóng. Đấy, đây là cái video tôi giới thiệu qua về cái cấu tạo của cái bộ chuyển động đai ở trên xe tay ga, thì mọi người có thể tham khảo. Đấy, và mọi người cũng tránh đi vào các cái vùng nước nhé. Tại vì cái bộ này nhìn nó kín vậy thôi nhưng mà nó có cái lỗ thông gió, cho nên là khi chúng ta ngập nước là nước sẽ vào trong bộ chuyển động đai. Nó sẽ dẫn đến cái hiện tượng là nó giảm cái ma sát, thì sẽ trượt cái đai đấy, làm giảm cái hiệu năng sử dụng của xe. Rồi, cảm ơn mọi người đã xem cái video này của tôi. Xin chào tạm biệt tất cả mọi người.